Vệ Yến Uyển được Càn Long ban hạt đỉnh hồng, phút cuối chỉ nhớ đến Vân Triệt ca ca. Hoàng đế tra hỏi Xuân Thiền là vào lúc sắc trời u ám. Xuân Thiền không đợi chờ khi hỏi mà đem hết những việc biết được nói ra rõ ràng. Hơn 10 năm ân oán sinh tử, ở bên cạnh gắn bó với một nữ nhân có dã tâm, cuối cùng cũng phun ra. Hoàng đế nghe xong, sắc mặt hoàn toàn không chút thay đổi. Ngươi dám nói rõ ràng như vậy, chẳng lẽ Hoàng Quý Phi vẫn coi trọng ngươi được nữa sao? Cả người Xuân Thiền rung lên nhưng mồm miệng nhanh nhạy. Lan Thúy đã chết, Tiến Trung cũng đã chết. Nói không chừng ngày nào đó, Hoàng Quý Phi cũng sẽ lấy tính mạng nô tỳ. Hoàng đế vuốt cằm, hiểu được số mệnh, tài năng sống được lâu dài. Trẫm sẽ tha thứ cho tính mạng của ngươi, nhớ rõ câm miệng của ngươi lại. Xuân Thiền được giữ lại tính mạng, mừng đến liều mạng dập đầu, sau đó mới bị Lý Ngọc đưa đi xuống. Hoàng đế rất bình tĩnh kêu, xuất hiện đi. Yến Uyển từ từ bước ra, hai chân của nàng giống như đang đi trên bụi gai, mỗi một bước đều có vết máu. Đi được vài bước, rốt cuộc nàng cũng ngã xuống. Hoàng đế lẳng lặng nhìn nàng. Lời nói của Xuân Thiền nàng có thấy oan uổng không? Ánh mắt Yến Uyển đăm đăm, yết hầu chịu đựng đau, phát ra âm thanh. Hoàng thượng, thần thiếp bị oan. Oan uổng sao? Hoàng đế cười nhạo. Nếu nàng cảm thấy oan uổng thì trẫm cũng sẽ tra hỏi những người bên cạnh nàng. Tá Lộc, Vương Thiềm. Có một thời gian nàng và Hòa Kính công chúa lui tới, trẫm cũng không ngại hỏi một câu với ái nữ của mình. Có lẽ có thể cũng sẽ giống với lời của Xuân Thiền mới nói. Yến Uyển sợ hãi đến cực độ, bỗng nhiên lòng tràn đầy suy nghĩ. Nàng lạnh lùng dương mắt. Từ khi Ô Lạc Na Lạp Thị tạ thế, hoàng thượng đã nghi ngờ thần thiếp. Rốt cuộc giờ đây, lòng đã tràn đầy nghi hoặc rồi sao? Vậy nàng tính như thế nào để giải thích nghi hoặc của trẫm đây? Thần thiếp không giết nàng ta. Những lời này Yến Uyển nói đúng, là như ý tự sát. Nàng không có động thủ. Hoàng đế thấy cách nói của nàng không ngoài dự liệu. Vậy sao? Nàng luôn phủ nhận chuyện này. Vậy những chuyện Xuân Thiền nói nàng sát hại nhiều người khác thì có thật không? Yến Uyển gặp cảnh ép hỏi đến mức khuynh đảo, cả người run lên, bỗng nhiên dũng cảm đứng lên. Đúng, đều là thần thiếp làm. Giờ thì tính sao? Thần thiếp nếu không vì mình thì ai còn có thể cứu lấy thần thiếp? Thần thiếp đều bị bắt buộc phải làm vậy. Nàng đau đớn tận cùng. Hoàng đế hồn nhiên không thèm để ý, chỉ nói ra ngữ điệu lạnh bạc. Các nàng đều nói chính mình bị bức bách. Thục gia Hoàng Quý Phi cũng vậy, nàng cũng vậy. Vì lý do này của các nàng mà phải làm những chuyện thương thiên hại lý như vậy sao? Yến Uyển hiểu được trong mắt hoàng đế, nàng cũng chỉ là một người dùng để trêu đùa. Mấy năm này nàng cố gắng kéo dài hơi tàn, khiến nàng sống không được, chết cũng không xong. Một khi đã như vậy, cùng lắm là chết mà thôi. Bất quá cũng chỉ là cái mệnh, hoàng thượng muốn giết thì giết đi. Hoàng đế nở nụ cười. Lúc này còn có thể quyết tuyệt như thế, rốt cuộc là hơn người bình thường. Khó trách có thể đi đến địa vị này. Tốt, tốt lắm. Người đâu? Người đâu? Hoàng đế đi về phía nàng, như cách thân cận bình thường ngày xưa. Yến Uyển đổ mồ hôi lạnh chảy ròng ròng, giãy dụa lui về phía sau. Hoàng đế cũng không lên tiếng, chậm rãi đứng dậy, đến gần Yến Uyển, đầu ngón tay hắn lạnh như băng. Không chút lo lắng, nâng khuôn mặt Yến Uyển lên, nhìn ngắm một chút. Hắn hà hà cười, rồi giáng xuống một cái tát thật mạnh. Yến Uyển thấy trước mặt xuất hiện một mảnh kim tinh lóe ra, trong đầu chua xót, trong lỗ tai ong ong nao thanh, như chiên trống đánh khua. Thanh âm hoàng đế ù ù giống như tiếng sấm vang. Ngươi hại chết Cảnh Hủy, ngươi hại chết Thập Tam A Ca, ngươi hại chết đứa con của trẫm và Như Ý. Đầu nàng có hàng trăm ngàn cân nặng, căn bản không đứng dậy nổi, chỉ có cảm thấy có chất lỏng ấm áp chảy ở nơi tay của nàng. Nàng híp mắt nhìn nửa ngày, mới nhìn rõ đó chính là máu của mình. Máu rơi nhiều như vậy, theo xoang mũi chảy xuống khóe miệng. Yến Uyển nức nở, giống như con thú bị thương, giãy dụa nói: thần thiếp còn hại chết Ô Lạc Na Lạp Như Ý. Hoàng thượng, không phải hoàng thượng rất đau lòng sao? Nhìn hoàng thượng đau lòng như vậy, thần thiếp bỗng nhiên cảm thấy thật là thống khoái. Mấy năm nay, đêm đêm thần thiếp không thể ngủ được, cuối cùng cũng có thể thấy thống khoái rồi. Hoàng đế bị lời nói của nàng kích thích, ánh mắt hắn như kiếm, hận không thể đánh nàng vài cái. Hắn căm hận đến tận xương tủy, đồ độc phụ.
Yến Uyển cười lạnh, hàm răng trắng như tuyết đã nhiễm màu máu đỏ. Thần thiếp là độc phụ, cũng chịu được sủng ái nửa đời của hoàng thượng. Thần thiếp cảm thấy thật sự có lợi. Hoàng thượng đừng trách thần thiếp hại chết Ô Lạc Na Lạp Như Ý. Người hại chết nàng ta chính là hoàng thượng. Nếu không phải hoàng thượng thì có ai có thể khiến Ô Lạc Na Lạp Như Ý thương tâm chứ? Hoàng đế suy sụp ngồi xuống. Hắn giờ đã là lão nhân 65 tuổi, làm sao chịu được lời nói như vậy chứ? Hắn thì thào thống khổ. Như Ý, trẫm xin lỗi Như Ý. Yến Uyển vỗ tay hoan nghênh cười nói, thống khoái, thật sự thống khoái. Hoàng đế nhìn nàng, hơn 10 năm nay, người đối với trẫm nửa phần thật tình không có sao, sao còn có thể thấy thống khoái? Thật tình? Yến Uyển cười nhạt, hoàng thượng đối với thần thiếp có thật tình sao? Bất quá thần thiếp cũng chỉ là đồ vật bên cạnh hoàng thượng. Cao hứng thì cầm nắm thần thiếp, mất hứng thì giẫm nát mà thôi. Hoàng đế im lặng một lát, lấy ra trong tay một cái nhẫn nói, người ngươi thật tình chính là hắn đúng không? Đó là một cái nhẫn, thật sự là không đáng giá bao nhiêu tiền, vừa thấy liền biết là xuất xứ từ dân gian tầm thường. Cái nhẫn kia lăn vài vòng trên chiếc thảm cẩm nhung dưới đất, rồi dừng lại dưới chân Yến Uyển. Yến Uyển liếc mắt thấy đây là vật yêu thích nhiều năm trước đây, bất giác cầm lên, nắm chặt trong lòng bàn tay, giọng nói run run. Cái nhẫn này sao lại ở trong tay hoàng thượng? Như thế nào sao? Ngươi thật để ý đến điều đó sao? Hoàng đế cúi người xuống, đem vẻ mặt của nàng thu hết vào đáy mắt. Lăng Vân Triệt, lúc đó chẳng phải ngươi hại chết sao? Cái nhẫn nho nhỏ kia nằm chặt trong lòng bàn tay, lạnh lẽo, cứng rắn. Nàng như tìm được lại vật an ủi, không chịu buông ra. Nước mắt rơi lã chã, là vui mừng. Người tặng chiếc nhẫn này đã sớm mất. Tình ý đó đủ để cho nàng cảm thấy an ủi trong cuộc sống đầy vất vả này. Hoàng đế chán ghét không thôi. Nước mắt của ngươi làm bẩn nơi này của trẫm. Hắn nhìn ra phía ngoài cao giọng nói, người đâu? Lý Ngọc đã sớm chuẩn bị bên ngoài, bưng chén thuốc cung kính tiến vào. Hoàng đế chỉ nói, cho nàng ta. Chén thuốc kia đen đặc như mực nước, khói thuốc bay lên ngút trời, tỏa ra vị hương ngọt vây quanh. Loại mùi hương này không giống như dược liệu bình thường. Lý Ngọc nhẹ giọng nói, chén thuốc này là hoàng thượng vì nương nương mà chuẩn bị, uống vào đau nhức không thôi. Ý chí muốn sống lại trỗi dậy trong lòng Yến Uyển, nàng kháng cự theo bản năng, không. Lý Ngọc bưng chén thuốc để sát bên cạnh nàng. Hoàng thượng phân phó nô tài mang tới vật này. Vật này có chứa độc vật bên trong, khiến cho việc ăn uống rất khổ sở. Hoàng quý phi nương nương hãy dùng đi. Yến Uyển muốn tránh né mà giãy dụa, nàng vội chạy đến bên cạnh hoàng thượng, nắm chặt bào giác của hắn mà khóc. Không, không, hoàng thượng, thần thiếp biết sai rồi, thần thiếp biết sai rồi. Hoàng đế đá nàng một cước văng ra, tựa như đá văng một thứ gì đó dơ bẩn ở mũi chân. Lý Ngọc dùng lực bắt ép nàng. Hoàng quý phi đừng giãy dụa nữa, nương nương nghĩ lại đi. Nếu nương nương còn sống thì có gây phiền hà cho các chư vị A Ca cùng công chúa không? Nương nương thuận lợi ra đi, ngày sau hoàng thượng có nhớ tới nương nương thì cũng chẳng còn ghét cay ghét đắng gì nữa. Xong hết mọi chuyện thì đứa con của mình sẽ sống tốt, có thật không? Gân cốt Yến Uyển mềm yếu, không dám chống cự lại, tùy ý Lý Ngọc đè miệng nàng, từng miếng ép nàng uống xong chén thuốc, một giọt cũng không rơi ra ngoài. Chén thuốc chạy thẳng vào người nàng biết đó đúng là độc dược, dược tính phát tác rất nhanh. Hoàng đế lạnh lùng nói, mang nàng ta đi đi, đừng làm nàng ta chết ở chỗ này, làm bẩn mai ổ của trẫm. Yến Uyển lộ vẻ sầu thảm mỉm cười, nắm chặt cái nhẫn trong lòng bàn tay, bị Lý Ngọc cùng Tiến Bảo đưa nàng nhét vào cổ kiệu. Mai ổ khôi phục lại cái vẻ thanh tĩnh vắng vẻ không chút tiếng động, không có ai dám tiến vào quấy rầy tuổi già của hoàng đế. Hoàng đế rơi lệ xuống, Như Ý, trẫm đã từng nhận lấy thật tình của nàng, cũng đã cho nàng cái thật tình, nhưng cuối cùng chúng ta lại xa cách nhau. Trẫm đã đánh mất nàng, trẫm còn hiểu lầm nàng có tư tình với Lăng Vân Triệt, nhất định đã khiến nàng thương tâm. Như Ý, trẫm còn có thể đi đến nơi nào mà tìm được một người đối đãi với trẫm thật tình đây? Xung quanh không chút tiếng động, trong lòng bỗng xuất hiện một ảo ảnh hình bóng một nữ nhân, có 3-5 con bướm tự nhiên dương cánh tung bay vây quanh nàng. Khóe môi nàng có ý cười, đôi mắt trong suốt ẩn tình tướng vọng. Đó là Thanh Anh.
Trong suốt cả đời đợi chờ, thiếu niên hoàng tử Hoàng Lịch ở bên cạnh nàng song vai gắn bó. Màn đêm bao phủ toàn bộ đế kinh, nữ tử son hương, cung khuyết yên lặng. Ngày xưa ôn nhu nhưng nhau hoàng đế đối với chuyện cũ trí nhớ đang trầm xuống. Dược tính phát tác thật sự lợi hại. Yến Uyển lẻ loi nằm một mình ở trong Vĩnh Thọ cung. Mỗi người chỉ nói nàng đi qua dưỡng tâm điện vấn an hoàng đế, rồi lặng yên mà quay về. Người đang mắc bệnh tim đập nhanh, hôm qua hầu hạ chỉ có Xuân Thiền, đám cung nhân lại bị phái đến nơi khác hầu hạ, cho nên không ai hiểu biết được trong điện đã xảy ra chuyện gì. Yến Uyển như chết cứng, toàn thân rã rời, cổ họng phát ra tiếng rên rỉ không giống tiếng người. Ngũ tạng lục phủ bị độc dược ăn mòn một tầng, rồi lại một tầng, theo từng cái khớp xương đến từng cái lỗ chân lông, đều đau đến không thể ngăn chặn. Nàng chỉ là vội vàng hy vọng, sao lại không chết, sao còn không chết được chứ? Lý Ngọc cũng không chịu đi, muốn nhìn thảm cảnh của nàng, kính cẩn cầm đầu mà đứng. Đáy mắt hắn có hận ý thâm sâu. Hoàng quý phi, nô tài có tâm tư riêng, muốn nhìn Dược Tính nương nương phát tác, nhận hết khổ sở. Hắn chậm rãi nói, hoàng thượng chỉ cho hạt đỉnh hồng vào chén thuốc, chỉ là muốn cho nương nương có cái chết thống khoái. Nô tài không nghĩ vậy, cho nên liền cố ý cùng Giang Thái Y nói chuyện, điều chỉnh Dược Tính, muốn nương nương nhận hết thống khổ trong 3 canh giờ, đợi cho tới lúc bình minh ngày mai thì mới có thể chấm dứt hơi thở. Yến Uyển đau đớn đến cùng cực, nói giọng khàn khàn, tốt lắm. Khóe môi Lý Ngọc hiện lên ý cười lành lạnh đáng sợ. So với việc nương nương dùng thủ đoạn với Dực Hung cung nương nương thì việc này không đáng xá gì. Hắn quay đầu nhìn đồng hồ nước. Trời sáng mau quá, đại nạn của nương nương đã sắp tới rồi, nô tài cáo lui trước. Đồng hồ nước vang lên tiếng đơn điệu, chậm rãi cùng với sinh mệnh cuối cùng của nàng. Yến Uyển phun ra từng ngụm máu đỏ, mắt thấy máu đỏ bay lên thật cao. Cái giá đang treo bào phục hoàng quý phi được thêu hình phượng hoàng nhiều màu, mẫu đơn tươi đẹp, nhưng một khắc này nàng cái gì cũng không cầu. Yến Uyển buông bàn tay đang nắm chặt, lộ ra một cái nhẫn bằng đá. Nàng chịu đựng đau đớn xé rách như vậy, run rẩy lấy chiếc nhẫn kia đeo vào ngón tay. Động tác nhỏ này hao hết khí lực cuối cùng của nàng. Vân Triệt ca ca, cả đời này của ta duy nhất chỉ xin lỗi huynh. Huynh hãy chờ ta đến đây, ta tới tìm huynh. Độc dược phát tác độc tính rất nhanh, cơ hồ không chịu nổi. Yến Uyển hoảng hốt thấy hình ảnh chính mình thời trẻ tuổi, mặc y phục trang sức cung nữ, vui sướng đứng ở bên kia cầu chờ Lăng Vân Triệt. Yến Uyển thấy trong lòng ngọt ngào, có lẽ trong cuộc đời của nàng, cái kỷ niệm đáng giá nhất là hình ảnh này. Đáng tiếc bản thân nàng lại không biết quý trọng. Cái nhẫn kia ở đầu ngón tay nhẹ nhàng phát rung, theo mồ hôi trượt rơi xuống, nhanh như chớp lăn thật xa. Yến Uyển mở to hai mắt, chỉ còn nửa phần khí lực, quay đầu đi tìm chiếc nhẫn kia. Nàng mang theo vô hạn tiếc nuối, chấm dứt hơi thở.